Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 119, sau khi đoán được đường đi của La Phong, bố Lạc Lâm đã ngay lập tức cử ra một đội quân chặn đường và bao vây La Phong ở bên trong. Ở bên trong phòng điều khiển thế giới con, lão giả trí năng thấy những cuộc chiến đẫm máu diễn ra thì cười khoái chí. Dường như lão ta muốn tất cả những người ở đây đều bị cuốn vào vòng xoáy tranh giành và bỏ mạng ở nơi này. Cũng trong lúc đó, bố Lạc Lâm sau khi chứng kiến La Phong bị bao vây lại, cô ta thập phần vui sướng, trên mặt hiện lên một nụ cười dữ tợn. Bên cạnh, cái tên tộc tổ Nặc Lam Sơn cũng khẽ nhếch miệng, hắn thầm nghĩ lần này La Phong khó mà thoát được khỏi tay mình. Còn đám người kia, sau một hồi bao vây, bọn chúng thanh âm liềm vang lên, ép La Phong giao ra mật mã. Thế nhưng, La Phong nghe xong lại không đáp lại. Nghe vậy, đám người kia liền chỉ huy đội quân của mình ngưng tụ pháo laser khổng lồ. Lúc này, trước tình thế bị bao vây bởi hàng vạn người, La Phong liếc nhìn xung quanh, ánh mắt vô cùng căm phẫn. Trong khoảnh khắc ấy, La Phong nói với đồng đội của mình, lúc này mọi người không thể rút lui và cũng không có sự lựa chọn nào khác. Điều nên làm bây giờ không phải là chờ đợi được giải cứu mà là toàn lực xuất kích, chỉ có thể mở một con đường máu mới có thể sống sót rời khỏi nơi này. Nghe vậy, những người xung quanh gật đầu, chiến ý nổi lên. Ngay sau đó, một cuộc chiến đẫm máu cũng liền diễn ra. Ở vị trí trung tâm, tên chỉ huy thanh âm vang lên nói, ngay lập tức bắt lấy La Phong. Dứt lời, chiếc phi thuyền khổng lồ phóng ra một đạo ánh sáng về phía La Phong cùng đồng đội. Thấy vậy, mọi người mau chóng tránh né. Sau đó lấy Ma Vân Đằng dẫn đường, mọi người cùng nhau mở một con đường máu tiến về phía trước. Nhất thời, một trận chiến hỗn loạn diễn ra. Lúc này, Ma Vân Đằng khổng lồ không ngừng lao ra lấy mạng từng người một. Còn ở bên trong, La Phong cùng đồng đội của mình cũng tung ra hết thực lực của mình, sau đó dốc toàn lực lấy mạng đám người ở phía trước. Trong tay Hồng cùng Lôi Thần và Ngao Cốt, chiến đao không ngừng đánh ra phóng thẳng về phía đối thủ mà không hề chần chừ. Cứ thế, trang cảnh đẫm máu hiện ra, mỗi nơi mà La Phong cùng đồng đội đi qua, có không ít người đã phải ngã xuống. Không lâu sau, nơi đây đã có rất nhiều xác của kẻ địch phải nằm xuống, khói lửa vây kín nơi này, một cảnh tượng rợn người hiện ra. Thế nhưng, La Phong cùng đồng đội vẫn băng băng tiến về phía trước. Tuy nhiên, sau một hồi chiến đấu, La Phong rốt cuộc cũng đến cực hạn. Ở bên trong phòng điều khiển, bà Ba Tháp gấp gáp nói, không ổn rồi, chiến giáp gần như quá tải. Nghe vậy ở bên ngoài, La Phong gầm lên, anh ấy vẫn kiên trì chiến đấu đến cùng. Nhìn cảnh tượng đó, cái tên tộc tổ Nặc Lam Sơn vui sướng, hắn ta hiểu La Phong đã đạt đến giới hạn của mình rồi. Còn bố Lạc Lâm, giờ phút này nàng cũng rất khẩn trương, thanh âm vang lên quát, cơ hội tiêu diệt La Phong ở ngay trước mắt, dốc toàn lực cho ta. Dứt lời, bên ngoài đội quân kia đã ầm ầm lao lên đuổi bắt La Phong cùng đồng đội, cảnh tượng lúc này là vô cùng nguy hiểm. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc này, ở phía xa xuất hiện rất nhiều phi thuyền đã lao tới. Ngay sau đó, nó liền cùng phi thuyền của đám người hoàng thất giao chiến. Giữa không trung, cảnh tượng cực kỳ hỗn loạn diễn ra. Lúc này, những chiếc phi thuyền bắn vào nhau loạn xạ, từng vụ nổ cứ thế ầm ầm bạo phát. Giờ khắc này, khắp nơi đều chìm trong khói lửa, cảnh tượng là cực kỳ hùng tráng. Thế nhưng trong số đó cũng có không ít phi thuyền đã bị bắn hạ. Cứ thế, cuộc chiến đẫm máu diễn ra, khắp nơi loạn lạc. Nhân cơ hội đó, La Phong cùng đồng đội cũng mau chóng tiến về phía Tam Phủ Sơn. Giờ khắc này, sau khi Tam Phủ Sơn khai chiến với Hoàng thất Hắc Long Sơn, bên trong phòng điều khiển, đám người bố Lạc Lâm vô cùng tức giận. Hiện tại, bọn họ đã không bắt được La Phong, còn thương vong rất nhiều, đây là một tổn thất không thể nào lấp đầy. Còn lão Gia Hỏa, ông ngoại của bố Lạc Lâm, biết Tương Thiên Thần có ý đối đầu với mình, ông ta cũng vô cùng tức giận. Cứ thế, hình ảnh hai bên hai thế lực gầm gừ nhau hiện lên, tình thế lúc này đã ngày càng hấp dẫn. Chuyển cảnh đến chiến trường kia, hiện tại nó vẫn đang diễn ra hết sức quyết liệt. Giờ khắc này, hàng ngàn chiếc phi thuyền không ngừng lao đến tấn công lẫn nhau, khắp nơi đều chìm trong khói lửa. Còn La Phong cùng đồng đội dùng toàn lực phi hành, lấy Ma Vân Đằng bảo vệ cùng tấn công những kẻ bám đuôi, anh ấy rất nhanh đã đi được một quãng đường dài. Không bao lâu sau, La Phong cũng đặt đến được căn cứ của Tam Phủ Sơn. Khi bàn chân đặt lên căn cứ, mọi người mới thở phào nhẹ nhõm. Ngay lập tức, tất cả cùng liền đi vào bên trong. Đến đây thì hết tập 120 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.